chia vui với bài hát này. Giám đốc điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Thiên Đàng, thương hiệu Paradise Club, đồng thời là nhà sáng lập Paradise Club 396 nơi sân khấu sẽ có đôi lời chia sẻ với anh chị các bạn. Xin trân trọng kính mời ông Trịnh Ngọc Toàn. Alo, Paradise ơi! Vâng, xin cảm ơn tất cả các chị các bạn rất nhiều. Một lời đầu tiên thay mặt Paradise, xin cảm ơn tất cả các chị các bạn đã có mặt trong buổi tối hôm nay. Xin cảm ơn tất cả quý khách hàng, tất cả bạn bè thân hữu và tất cả những đối tác đã ủng hộ Paradise trong suốt thời gian vừa qua, trong suốt 1 năm nay và trong suốt 7 năm tại quận 7 này. Xin cảm ơn rất nhiều. Chúng ta hãy cùng lên đi chúc mừng ạ. 1, 2, 3. Thưa các chị các bạn, đến ngày hôm nay Paradise của chúng tôi đã hiện diện tại quận 7, tham dự của chúng ta là được 7 năm. Ngày hôm nay có rất nhiều anh chị, ví dụ như là phía trước tôi có anh Hiền, anh Linh, anh Khanh là những vị khách là từ những ngày đầu tiên của Paradise của chúng tôi. Và thưa các chị các bạn, với sự giúp đỡ của các anh chị, của toàn bộ khách thân thương của chúng ta, của tất cả bạn bè, của những đối tác, ví dụ như những nhà hàng hiện nay chúng ta biết là rượu Ngọc BC, Hennessy, rượu Remy, là những đối tác của Paradise trong suốt thời gian vừa qua, 7 năm vừa qua. Và chúng tôi cũng xin một lần nữa cảm ơn tất cả các chị các bạn đã ủng hộ cho chúng tôi trong suốt thời gian 7 năm vừa qua, và 1 năm tại cái mảnh đất 396 Lê Văn Lương, phường Tây Hương, quận 7 này. Và chúng tôi xin hứa sẽ tạo ra một sản phẩm giải trí tốt nhất, dù có nhiều thiếu sót nhưng Paradise của chúng tôi xin hứa sẽ tạo ra một sản phẩm giải trí tốt nhất để dành riêng phục vụ cho các chị các bạn tại địa bàn quận 7 này. Và xin cảm ơn tất cả các bạn nhân viên và tất cả những DJ, những bạn trong ánh sáng, tất cả đã giúp chúng tôi hoàn thành cái thương hiệu Paradise này. Một lần nữa xin cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn, chúng ta cùng lên đi chúc mừng lần nữa là 1, 2, 3. Xin cảm ơn ông Trịnh Ngọc Toàn, giám đốc điều hành công ty Thiên Đàng. Và ngay bây giờ các bạn hãy cùng thưởng thức một tiết mục rất là đặc sắc. Chúng ta thưởng thức chuyên mục nền nhạc đây rất là sôi động và cùng gặp gỡ ba thầy trống cười vui